Malaria is the most important parasitic disease of humans. It's mainly found in Africa, but it is also a problem throughout much of Asia, particularly in Southeast Asia, in India, and also towards Australasia. And it went away to a large extent from much of Asia in the 1960s and 70s, but then it came back. And it tends to stay on in areas which are forested, difficult to access, often near borders, often in areas where there is conflict. So it's remote rural areas which are most affected. Trước đây khoảng 30 năm thì sốt rét là có mặt khắp nơi ở trên nước Việt Nam, có thể nói là một cái vùng sốt rét lưu hành. Nhưng mà gần đây thì nhờ cái chương trình phòng chống sốt rét ở quốc gia nên sốt rét hiện nay chỉ còn tại một số các cái khu vực, các tỉnh, ví dụ như tỉnh Bình Phước, tỉnh Ninh Thuận hay là một số tỉnh ở trên khu vực Tây Nguyên như Gia Lai, Kon Tum. Cái vấn đề mà phòng chống sốt rét nó bây giờ hiện nay khó khăn là bởi vì trong những cái tỉnh đó thì có một số cái nhóm đặc biệt là người đồng bào dân tộc thiểu số, người ta vẫn đi vào rừng để ta làm việc, hoặc là người ta vào thậm chí ở bên nước bạn là Campuchia và bên Lào để mà làm, đặc biệt là trong các cái rừng. Do đó cái vấn đề mà nhiễm bệnh nó vẫn còn ở đấy. Ngoài ra thì những cái nhóm người này thì người ta không tuân thủ các cái biện pháp phòng ngừa sốt rét, ví dụ như là sử dụng mùng để tránh muỗi đốt. Trong quá khứ thì bệnh sốt rét là bệnh số 1 ở Việt Nam, tức là bệnh nhân nhiều nhất và tử vong cũng nhiều. Nhưng mà qua thời gian thì cái bệnh sốt rét cũng bị đẩy lùi, là nó sẽ chỉ gom lại ở một số khu vực thôi, chứ không là toàn diện hết đất nước. Thí dụ như là những năm gần đây thì bệnh sốt rét tập trung ở những tỉnh mà chúng ta gọi là miền Đông Nam Bộ. Thí dụ như là Bình Phước hay là Lâm Đồng, Đồng Nai hay là Tây Ninh, một số bệnh. Đồng thời ở những tỉnh mà ở đồng bằng sông Cửu Long thì có một số tỉnh thôi. Nói chung bệnh sốt rét bây giờ không phải nơi nào cũng có, nhưng mà nó vẫn còn ở một số tỉnh.